Chiến lược đi tàu điện ngầm giờ cao điểm khi tàu đến. Cất điện thoại cẩn thận, kéo khóa tối cho kín, đeo túi ra phía trước người. Đợi người xuống trước. Nếu xung quanh có ai bạn không ưa, thì đợi chuyến sau đi. Chuẩn bị sẵn tư thế cơ thể. Quan sát mặt đất. Chỉ cần đặt được chân thì người cũng đứng được. Quay mặt về phía cửa tàu, chân bám chắc mặt đất, siết chặt cơ bụng. Không cần bám tay vịn cũng không ngã. Muốn xuống thì phải dạt về gần cửa từ sớm. Tay vẫn giữ tư thế sẵn sàng. Rồi hô to, cho tôi xuống với. Thế là xuống tàu Enju luôn.